Cảm ơn các bạn đã trở lại kênh của Vicky Đặng. Với niềm đam mê trồng cây, nấu ăn và trang trí, mình hy vọng mình sẽ truyền tải năng lượng tích cực này cho các bạn. Hy vọng video sẽ đem đến niềm vui và hữu ích cho mọi người. Xin các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ mình. Hôm nay mình đặc biệt giới thiệu đến cho cô chú các bạn một món mà thật là quen thuộc đối với người Việt của mình, đó là bánh mì baguette Việt Nam. Với công thức này thì mình làm được 6 cái dài như vậy nè các bạn ơi. Vỏ thì thật là giòn, mỏng và nhẹ tay. Mấy đứa nhỏ của mình thích lắm, mỗi lần mà nướng bánh ra là mình cứ cho một chút sữa đặc vô là tụi nó ăn thiệt là nhiều luôn. Đứa thì thích ăn cái ruột, có đứa thì thích ăn cái vỏ ngoài, cho nên không có bỏ ở đâu được hết luôn. Và bánh mới nướng ra lò, khi nướng xong thì bắt đầu cái da nó sẽ bắt đầu nứt ra. Mình có thể quét một lớp bơ lên trên mặt bánh cho nó thơm mùi bơ, nhưng mà đừng có quét nhiều quá thì sẽ làm cho mềm cái vỏ bánh. Chỉ một lớp mỏng thôi thì bánh rất là thơm luôn. Xin mọi người hãy cùng nhau vào bếp làm bánh cùng với mình nhé. Công thức gồm có 500g bột mì, 300ml nước lạnh và đá, 10g men, 8g đường, 4g muối, 12g trứng, 1 lát chanh hoặc 2 viên vitamin C và 10g dầu ăn. Trước tiên thì mình sẽ cân lên đây 300ml nước lạnh và đá. Tại sao mình dùng đá? Mình muốn dùng cái độ lạnh của đá để mà kìm hãm con men lại trong khi mình đánh bột lên. Mình không muốn men làm cho bột bắt đầu nó sẽ nở ra, cho nên mình sẽ dùng đá. Bởi vì trong cái quá trình mình đánh bột, nhồi bột á, thì mất đến 20 phút. Cho nên nhờ hơi lạnh của đá mà giữ cho bột không bị nóng lên. Kế tiếp thì mình sẽ cân vào đây là 10g men. Kỳ này mình sử dụng men instant yeast là men nở liền. Để làm bánh mì thì mình cần phải dùng bột bread flour, bởi vì nó có lượng protein cao, khoảng từ 12 đến 14%. Còn nếu mình dùng bột thường á, thì cái bánh mì của mình sẽ không dai bằng khi mà cái lượng protein nó quá thấp. Cho nên mình nên dùng bột dành cho bánh mì. Còn nếu các bạn không có bột bread flour, mình có thể dùng bột đa dụng cũng được, không sao hết nha. Và tiếp tục mình sẽ cân vào đây 8g đường và 4g muối. Mình sẽ dùng một quả trứng đây, mình sẽ đánh ra cho thật đều, rồi cân lên đây khoảng 20g trứng. Trứng sẽ làm cho bánh có màu đẹp hơn. Nếu các bạn không ăn trứng thì mình có thể bỏ qua phần này và thay bằng nước. Thường thì mình dùng vitamin C 2 cái viên mà mình có thể nhai được á, chewable á, nhưng mà mình hết rồi cho nên mình xài lát chanh. Thì vitamin C hoặc là chanh sẽ làm cho vỏ bánh giòn và mỏng. Cuối cùng thì mình cho khoảng 10g dầu ăn vào nhé. Ok, bây giờ mình sẽ bắt tay vào nhồi bột thôi. Mình sẽ cho cái tốc độ thật là thấp để mà quậy sơ những cái hỗn hợp trên, cho đến khi nào mà nó hòa quyện vào thì mình mới tăng tốc độ cao. Và từ thời gian này mình sẽ đánh đúng 20 phút nha các bạn, 20 phút. Và sau 20 phút thì mình có thể thử cái bột của mình, coi nó có đạt được cái độ dai không. Mình sẽ dùng cái ngón tay để nhẹ ra. Các bạn sẽ thấy được là cái độ dai dẻo của miếng bột của mình như vậy là thành công rồi nhé. Cái bước tiếp theo là mình sẽ ủ bột, và cái bước này có thể bỏ qua được. Những cái lò bánh thì họ thường họ không có ủ bột như vậy. Sau khi nhồi xong thì họ sẽ đem bánh ra, họ sẽ nặn tạo thành hình, xong rồi họ sẽ đem ủ bột rồi bắt đầu họ nướng. Còn ở nhà mình làm thì mình
sẽ ủ bột 1 tiếng, rồi sau đó nặn hình, rồi ủ bột tiếp một lần nữa. Thì cái giai đoạn này mình có thể bỏ qua. Mình thoa một lớp dầu trên mặt bánh và dưới đáy bánh, rồi mình sẽ bọc kín lại và ủ ở trong lò nướng hoặc là trong microwave hoặc là ngay cái cửa sổ, chỗ nào mà ấm ấm. Khi các bạn ủ thì cho 1 tiếng hoặc 1 tiếng hơn chút xíu. Sau khi 1 tiếng thì mình sẽ thấy là bột nở gấp đôi. Với cái viên bột này thì mình sẽ chia thành 6 cái bánh. Mình sẽ thoa dầu lên cái mặt miếng silicone này để kho chống dính. Mình không dùng bột để làm bột áo nha các bạn. Mình dùng dầu cho tất cả mọi thứ. Mình sẽ lấy bột ra và cán cho hết bọt khí luôn. Và mình sẽ dùng dao để chia ra làm 6 miếng. Các bạn có thể làm bánh nhỏ hơn, tùy theo ý thích của mình, chia làm 10, chia làm 6, làm 8 gì cũng được. Bây giờ thì mình sẽ túm những cái viên bột này lại để vo tròn, rồi để cho bột nghỉ khoảng chừng 5-10 phút. Sau đó mình sẽ tạo hình bánh nha. Trong khi để bột nghỉ thì các bạn nhớ cho một miếng giấy ni lông phủ kín lại để bột không bị khô. Đây là cái giai đoạn mình thích nhất, đó là tạo hình bánh luôn á. Bây giờ mình sẽ đập thiệt mạnh cái miếng bột này ra cho nó ra hết bọt khí, rồi mình cán nó ra. Nếu mà các bạn làm bánh mì nhỏ thì mình sẽ cán như vậy rồi mình cuốn ngược lại. Còn hôm nay mình làm bánh mì baguette dài thì mình sẽ cán dài ra rồi mình cuốn theo chiều ngang như vậy nè. Các bạn cứ cuốn ngược lại rồi bóp mí lại để bánh không có bị bung ra. Và mình sẽ cho những hai cái đầu hai bên nó nhọn ra nha. Mình sẽ tạo hình, mình ve hai cái đầu hai bên đây, rồi mình kéo nó dài ra một chút nữa, mình vừa cuốn vừa ve ra rồi vừa kéo dài. Dạ rồi, vậy là xong một cái ổ bánh mì đầu tiên. Tiếp theo thì mình sẽ bỏ lên tray và bỏ vô lò, mình sẽ ủ khoảng 1 tiếng đồng hồ. Trước khi ủ bột thì mình sẽ xịt một lớp nước cho bánh nó không có bị khô. Và mình sẽ ủ trong đây khoảng 1 tiếng đồng hồ. Và sau 1 tiếng thì mình sẽ lấy cái tray bột này ra ngoài, mình sẽ cho vặn lò lên. Thì cũng mất mấy chục phút cho nên mình phải dùng cái bao ni lông mình bọc lại trong khi mình chờ đợi cái lò nó đạt tới cái độ nóng mình cần. Và khi mà lò đã đạt được độ nóng rồi thì mình sẽ dùng dao lam mình rạch mặt bánh. Và sau khi rạch mặt bánh xong mình sẽ xịt một lớp nước lên. Mình cần một cái con dao lam thiệt là bén nha các bạn, để mình rạch bánh và rạch một cách thoải mái, đừng có bị rung hay là bị lo gì hết. Cứ nghiêng cái con dao đó rồi mình cứ khứa nhẹ thôi, đừng khứa mạnh quá. Mình cũng sẽ quay trở lại mình khứa một lần nữa để cho cái mặt bánh của mình nó sâu hơn. Và các bạn phải nghiêng nha, nghiêng cái con dao của mình.
Sau khi cắt mặt bánh rồi thì mình sẽ xịt lên một lớp nước. Và sau đó mình sẽ chế một ít nước sôi vào cái tray ở bên dưới bánh. Nhờ cái hơi nước này sẽ làm cho cái vỏ bánh của mình không bị dày, nó sẽ mỏng và giòn hơn. Và mình sẽ đậy lò lại và nướng khoảng 10 phút mới được mở lò ra một lần thứ hai để lấy cái tray nước đó ra khỏi cái lò. Sau khi mà lấy cái tray nước bên dưới ra thì mình sẽ xịt nước một lần nữa cho vỏ bánh nó mỏng một lần nữa và nướng cho đến khi vàng. Thì thời gian nướng từ đầu tới cuối là cũng khoảng từ 15 đến 20 phút tùy theo mình muốn vàng ít hay nhiều. Để lấy bánh ra dễ thì mình cứ đập mạnh cái tray xuống là bánh nó sẽ xúc ra hết, nó không có bị dính cái tray bánh của mình. Mình cũng đã làm nhiều lần rồi thì các bạn cũng thấy cái tray nướng bánh của mình nó cũng vàng lắm luôn đó. Thường thì mình làm bánh mì thường ngắn ngắn mập mập. Kỳ này mình làm bánh dài thử coi như thế nào. Sau khi mà nướng bánh xong thì các bạn có thể quét lên một lớp bơ mỏng nha, để cho bánh có mùi thơm bơ, nhưng mà đừng có quét nhiều quá thì vỏ bánh nó sẽ bị mềm lại đó, một lớp mỏng thôi. Mình có thể ăn với lại pate và chả, còn mấy đứa nhỏ thì rất là thích ăn với lại sữa đặc á, thì bánh mới ra lò là mình cứ cho một ít sữa đặc lên là tụi nhỏ nó ăn hết luôn à. Để biết được là bánh mì của mình có thành công hay không á, thì khi mà các bạn lấy bánh mì ra khỏi lò thì mình sẽ nghe được cái tiếng nổ lách tách nhỏ nhỏ. Sau đó thì vỏ bánh mì nó sẽ nứt ra giống như là dấu chân chim vậy đó. Mình biết được là cái vỏ bánh của mình đã thành công, mỏng, giòn và thơm ngon. Mình chúc các bạn làm bánh thành công, và nếu có những cái câu hỏi gì xin cho mình biết ý kiến nha. Và mình cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video, và hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Nếu các bạn chưa đăng ký kênh, ủng hộ mình bằng cách đăng ký kênh nha.